Từ khóa Blackout Tuesday đã trở thành top 1 tìm kiếm trong ngày 2 tháng 6 giờ Mỹ, tức là 0 giờ ngày 3 tháng 6 tại Việt Nam vừa qua. Nhiều người dùng Facebook và Instagram trên toàn nước Mỹ đã đổi sang avatar màu đen để hưởng ứng chiến dịch Blackout Tuesday. Vậy thì Blackout Tuesday là gì? Blackout Tuesday là tên gọi của một chiến dịch do các công ty âm nhạc và giải trí phát động nhằm kêu gọi sự đoàn kết chống lại nạn phân biệt chủng tộc tại Hoa Kỳ và toàn thế giới. Theo đó, ngành công nghiệp âm nhạc Mỹ sẽ tắt nhạc và nghỉ một ngày để phản ánh thái độ của bản thân, cũng như thúc đẩy những thay đổi tích cực nhằm bảo vệ mạng sống của những người da đen sau cái chết đầy bi thương của George Floyd. Đó là lời khẳng định chung của toàn bộ nền công nghiệp âm nhạc. Riêng về phần mình, các nghệ sĩ, nhà sản xuất cũng như những nhân vật có ảnh hưởng khác cũng đồng loạt thay đổi ảnh đại diện thành màu đen để hưởng ứng Blackout Tuesday. Động thái này là nhằm ủng hộ các cuộc biểu tình phản đối cái chết của George Floyd, đòi hỏi chấm dứt những bất công, phân biệt chủng tộc. Họ tin rằng khi âm nhạc đã tắt, tiếng nói khẩn thiết của mọi người về vấn đề này sẽ thực sự được lắng nghe. Vốn dĩ nước Mỹ thường xuyên được tô hồng với viễn cảnh ai cũng có thể sống một cuộc đời hạnh phúc. Những kẻ cuồng Hoa Kỳ còn cho rằng xứ sở này chẳng khác gì thiên đường khi mọi người được đối xử bình đẳng và tắm rửa trong nền tự do dân chủ tuyệt đối. Có chuyện tốt như vậy hay sao? Và nếu có thì vì lý do gì mà các phong trào Black Lives Matter hay Blackout Tuesday cứ xuất hiện? Lịch sử xuất hiện của cộng đồng người gốc Phi tại Mỹ. Về định danh chủng tộc, người gốc Phi tại Mỹ African American hay còn gọi là người Mỹ da đen hoặc đơn giản là dân da đen, chính xác là thành phần chủng tộc sinh sống tại Hoa Kỳ, vốn có tổ tiên từng là thổ dân Nam Sahara thuộc châu Phi. Trong quá trình khai phá cũng như phát triển tân thế giới, các thổ dân này đã bị nhiều nhóm thực dân Anh, Pháp, Bồ Đào Nha dụ dỗ, cưỡng bức, đưa đến châu Mỹ và xem đây như là một nguồn công nhân lao động miễn phí. Nhìn lại những ngày đầu trong lịch sử khai phá châu Mỹ, người da đen đã là một cộng đồng cấu thành từ nhiều nhóm chủng tộc khác nhau. Có hơn 40 nhóm chủng tộc đến từ ít nhất là 25 vương quốc ở Phi Châu bị đem bán đến vùng đất mới Bắc Mỹ thuộc đế quốc Anh, về sau là Hiệp chủng quốc Hoa Kỳ trong thời kỳ buôn nô lệ qua Đại Tây Dương. Các vương quốc Phi Châu hùng cường dọc bờ biển thường bán những nhóm người này cho các thương buôn người Âu để đổi lấy các loại hàng hóa như hàng dệt và vũ khí. Người châu Phi bị bán và trao đổi như những nô lệ và bị đem lên tàu vượt biển sang Hoa Kỳ đến từ 8 khu vực buôn nô lệ ở Phi Châu, bao gồm có Senegambia, Windward Coast, Gold Coast, Bay de Benin, Bay de Biafra, Trung Phi, Mozambique và Madagascar. Những người nô lệ Phi Châu đã mang theo họ tín ngưỡng, ngôn ngữ và văn hóa khi bị cưỡng bức lên tàu đến tân thế giới, cùng những người da trắng gặp gỡ người da đỏ bản địa trong một vũ điệu kỳ quái về giao lưu văn hóa lẫn cướp đất và nô dịch trong lịch sử nhân loại. Những người nô lệ gốc Phi đã bị những thương buôn và chủ nô đẩy mạnh những chiến dịch tàn bạo và có hệ thống nhằm tước bỏ bản sắc châu Phi, dần dần tiến đến việc loại bỏ hoàn toàn tên, ngôn ngữ và tín ngưỡng nguyên thủy của họ. Khi có thêm các phương tiện nô dịch, giới chủ nô cố ý sắp xếp nô lệ nói các ngôn ngữ khác nhau sống chung tại các nông trang và cấm họ sử dụng bất cứ ngôn ngữ nào khác ngoài tiếng Anh, cũng như cấm họ học đọc, học viết. Dần dà, người gốc Phi tại Mỹ hình thành một bản sắc mới, tập trú vào các điều kiện tương tác tại vùng đất mới, đối nghịch với những ràng buộc lịch sử và văn hóa với châu Phi. Khoảng năm 1860, có 3,5 triệu người nô lệ bị đem vào miền Nam Hoa Kỳ, cùng với 500.000 người Phi đang sống tự do khắp đất nước. Sở hữu nô lệ là vấn đề gây nhiều tranh cãi trong chính trị và xã hội Mỹ. Chủ trương bãi bỏ nô lệ có tiến triển và lên đến đỉnh điểm khi Abraham Lincoln đắc cử Tổng thống Hoa Kỳ vào năm 1860, dẫn đến hành động ly khai và bùng nổ cuộc nội chiến Mỹ năm 1861 đến năm 1865. Những đại diện tiêu biểu của người gốc Phi tại Mỹ trong game: Leonard Lenny Summers, Red Dead Redemption 2, một trong những thành viên trẻ tuổi nhất của bang Vanderlyn khi sinh ra vào năm 1880, có gốc gác xuất thân từ những người từng làm nô lệ trong các mỏ vàng. Bất chấp xuất thân không quá hoàn hảo của mình, thực tế Lenny lại là một thanh niên có học thức khá ổn khi được dạy đọc viết bởi cha và ông nội của mình. Như tất cả các thành viên còn lại trong bang, anh ta cũng có nhiều rắc rối với chính quyền sở tại sau khi ra tay sát hại những kẻ say rượu đã giết cha mình. Mất 3 năm lẩn trốn khắp nơi, cuối cùng Lenny cũng tìm được vị trí, sự tôn trọng và tình cảm gia đình từ các thành viên khác trong bang Vanderlyn sau khi tình cờ gia nhập nhóm cướp này. Vai trò của Lenny trong Red Dead Redemption 2 không phải là rất quan trọng, thế nhưng với những ai yêu thích lịch sử Hoa Kỳ, nhân vật này sẽ cung cấp cho bạn nhiều thông tin thú vị hơn mức cần thiết. Dường như nhân vật này rất mẫn cảm với những sự kiện có liên quan đến nô lệ, sự áp bức, thậm chí là tỏ thái độ phản cảm với những kẻ dùng sức mạnh để áp bức phụ nữ. Trong một số nhiệm vụ phụ, điển hình là Preaching Forgiveness as He Went, Arthur đã nghe Lenny tâm sự về những điều bất công và một người gốc Phi như anh ta phải gánh chịu tại nước Mỹ, nơi luôn được quảng bá với tên gọi miền đất của sự tự do. Lee Everett, Telltale's The Walking Dead.
Nguyên là giáo sư lịch sử tại Đại học Georgia, Lee Everett gần như mất tất cả vì một phút giây không kiểm soát được sự bạo lực của bản thân khi chứng kiến vợ mình ngoại tình. Trò chơi bắt đầu với bối cảnh không hề thân thiện, đặc biệt khi bạn là người da đen và phải ngồi ở băng ghế sau của cảnh sát. Trên đường bị áp giải đến nhà tù để thi hành án, anh ta mới phát hiện ra thực ra câu chuyện của mình vẫn chưa tính là gì nếu so sánh với những thứ đang phải đối mặt. Sau những điều kinh hoàng do bọn xác sống mang lại, may mắn thay Lee đã gặp được cô bé Clementine, người duy nhất khiến anh ta không tự đánh mất lương tri bản thân trong một thế giới đang bị đảo lộn này. Hậu tận thế, khi con người phải đối mặt cùng với những vấn đề sinh tồn, những tưởng tất cả sẽ phải đồng tâm hiệp lực chung vai sát cánh, nhưng thực tế đôi khi lại không tốt đẹp như sự tưởng tượng. Trong Telltale The Walking Dead, lão chủ tiệm thuốc là minh chứng rõ ràng nhất cho điều này khi án luôn bài xích Lee chỉ bởi vì màu da và định kiến, đặc biệt là sau khi biết anh ta đang phải chịu án vì những hành vi trước khi cơn đại dịch xảy ra. Bất chấp những khó khăn đó, Lee Everett luôn chứng tỏ bản thân là một người tốt bụng, điềm tĩnh, đáng tin cậy và xứng đáng trở thành tấm gương cho cô bé Clementine cũng như những người bạn đồng hành khác dựa vào. Mặc dù anh ta không sống sót qua khỏi episode thứ nhất của trò chơi, nhưng cái chết bi tráng cùng những gì nhắn nhủ cùng Clementine khiến cho Lee xứng đáng trở thành đại diện tiêu biểu của cộng đồng người gốc Phi tại Mỹ trong các trò chơi điện tử. Alex Vance, Half-Life 2. Với sức mạnh khoa học vượt trội, The Combine rất nhanh chóng để khẳng định sự thống trị của chúng với xã hội loài người, nhưng ít nhất Alex Vance không nghĩ như thế. Cùng với cha của mình, Alex đã rất vất vả mới có thể trốn khỏi cuộc truy sát gắt gao, nhưng chỉ vài năm sau, cô đã quay trở lại trong vai trò một thành viên của lực lượng kháng chiến, tìm mọi cách giành lại vùng đất của loài người. Với nhiều game thủ, Alex Vance mới là nhân vật họ thích nhất bởi vai trò chủ chốt trong cuộc kháng chiến chống lại The Combine, hay là việc cô luôn hỗ trợ nhiệt tình cho Gordon Freeman khi thanh niên này khám phá các vùng bí ẩn của Black Mesa. Khác với nhiều nữ nhân vật da đen vốn thường chỉ là kẻ làm nền và thêu hoa trên gấm cho nhân vật chính, Alex không chỉ chiến đấu thành thạo mà còn tỏ ra lành nghề trong việc hack vào hệ thống máy tính của kẻ địch. Bên cạnh đó, với tính cách độc lập mạnh mẽ cùng lối suy nghĩ thú vị, Alex là gương mặt sáng giá đại diện cho những người phụ nữ gốc Phi tại Mỹ thời hiện đại trong trò chơi điện tử. Bayek of Siwa, Assassin's Creed Origins. Bayek of Siwa là Medjay cuối cùng của Ai Cập cổ đại. Medjay là những thành viên của một đội quân Ai Cập cổ xưa, những người đóng vai trò giám sát sa mạc và là những người bảo vệ các khu vực của Pharaoh. Là một lực lượng tinh nhuệ, Medjay là hậu duệ của người Nubia cổ từng sinh sống ở miền Bắc Sudan và miền Nam Ai Cập, thường bảo vệ những khu vực giá trị như những thành phố thủ đô, các nghĩa trang hoàng gia và những biên giới Ai Cập. Bayek cũng từng tham gia trong lực lượng hội sát thủ Ai Cập hoạt động trong triều đại Pharaoh cuối cùng của Ai Cập, Cleopatra VII. Mối quan hệ giữa Bayek cùng với Aya, nữ hộ vệ của nữ hoàng Cleopatra, chính là căn nguyên của việc thành lập nên tổ chức Assassin sau này. Trước khi ACO chính thức phát hành, nhiều người chơi đã phản ứng dữ dội khi Ubisoft chọn nhân vật chính của tổ chức sát thủ cổ đại là một người da đen. Tuy nhiên, bất chấp quốc tịch hay màu da, những gì mà Bayek đã làm trong Origins chứng tỏ anh là một nhân vật chính hoàn toàn xứng đáng. Bên cạnh đó, sự bảo bọc của gã Medjay với những đứa trẻ trong suốt trò chơi là một điều vô cùng đáng quý. Có thể việc đó là do anh ta day dứt về đứa con đã qua đời của mình, nhưng cũng chẳng ảnh hưởng gì nhiều. Dẫu không phải là một người gốc Phi tại Mỹ, nhưng motto cho rằng Bayek phải có tên trong danh sách này. David Edward Anderson, Mass Effect. Là chiến binh kỳ cựu trở về từ The First Contact War, cuộc chiến đầu tiên diễn ra sau khi con người được tiếp xúc với những sự sống ngoài trái đất. Với bề dày thành tích trong chiến đấu, David Edward Anderson chính là một trong những người lính được kính trọng nhất của phe Alliance. Trong suốt cốt truyện của loạt Mass Effect, mặc dù phải đối diện với nhiều khó khăn trong cuộc sống cá nhân lẫn sự phản bội của Saren, ông luôn kiên trì sự ủng hộ của mình đối với nhân vật chính Shepard. Nếu không có sự hướng dẫn và hỗ trợ nhiệt thành của ông ấy, chưa chắc Shepard đã có thể thực hiện thành công nhiệm vụ của mình. Tuy nhiên, lý do chính để cơ trưởng David Edward Anderson có mặt trong danh sách những người gốc Phi tại Mỹ ấn tượng nhất thế giới game chính là bởi sự giản dị, mẫu mực cùng tinh thần bất khuất đầy cao quý của một quân nhân chính trực. Hiếm có ai nhận được vinh dự trở thành đô đốc của tuần dương hạm Normandy, tốt nghiệp học viện N7 huyền thoại của Alliance, cũng như trở thành người đầu tiên được bầu làm thành viên chính thức của Hội đồng Vũ trụ, nhưng vẫn giữ tấm lòng kiên định như ngày đầu nhập ngũ, giống như David Edward Anderson. Dĩ nhiên, ông không phải người Mỹ bởi đặc thù câu chuyện của Mass Effect, nhưng chẳng điều gì có thể ngăn cản ông góp mặt trong danh sách này. Jackson Jax Briggs, Mortal Kombat. Lãnh đạo quân sự của cơ quan điều tra ngoại giới Outer World Investigation Agency OIC luôn là một nhân vật chính có thể điều khiển được của Mortal Kombat kể từ phiên bản thứ 2 ra mắt năm 1993. Gây ấn tượng mạnh cho game thủ bởi hai cánh tay máy móc Bionic Arms cùng phong cách chiến đấu đầy sức mạnh, Jax thường được biết đến như là lực lượng đối đầu chủ yếu với nhóm tội phạm rồng đen của Kano.
Trong một số phiên bản khác, anh ta lại là kẻ thám hiểm gan dạ, đang xông xáo tại Outworld để tìm kiếm người bạn thân Sonya Blade. Và ở trong phiên bản gần nhất, Jax đã lập gia đình với cô nàng Vera và con gái Jacqueline của anh ta cũng là một đấu sĩ cử khôi. Về mặt thẩm mỹ, Jax không phải là một gương mặt đại diện quá xuất chúng bởi ngoài cặp tay máy Bionic Arms hầm hố. Thanh niên này còn sở hữu thân hình cốt đột cùng vẻ ngoài khiến người ta khó mà cảm tình trong lần gặp gỡ đầu tiên, kiểu như Barrett Wallace và Albert King vậy. Nhưng nếu là fan lâu năm của dòng game Mortal Kombat, hẳn đều biết Jackson Briggs là một người đàn ông của gia đình, một người bạn chân thành cũng như một nhà lãnh đạo đầy nghị lực. Bên cạnh đó, khác với các chiến binh da đen khác như Baroque hay Bruce Irvin, Jax chiến đấu đơn thuần vì bảo vệ gia đình và lẽ phải, chứ không phải vì ám ảnh tồi tệ phải gánh chịu trong quá khứ. Billy Luck, Dishonored 2 và Death of the Outsider. Billy Luck không phải là tên thật của cô gái, Luck thực ra là nickname mà các đồng sự ở bang sát thủ The Wailers gọi cô. Billy có bố mẹ là dân nhập cư từ các quần đảo xa xôi tận hải ngoại của thế giới Dishonored. Cô lớn lên tại Dunwall và thời gian đầu sống cùng với người mẹ nghiện rượu của mình. Do là một đứa trẻ sinh ra ngoài mong đợi nên cô bé là mục tiêu của những trận đánh đập thường xuyên từ người mẹ. Khoảng 8 tuổi, cô bỏ nhà ra đi sống lang thang trên đường phố, lấy nghề ăn cắp vặt và sau đó là giết mướn để mưu sinh. Ước mơ lớn nhất của Billy là trở thành thuyền trưởng của một con tàu và rong buồm ra khơi, bỏ lại quá khứ đau buồn của mình. Billy lần đầu góp mặt trong câu chuyện Dishonored ở phiên bản DLC Night of Dunwall. Sau khi giải quyết các vấn đề cùng với Daoud, Billy rời khỏi Dunwall để làm lại cuộc đời. Cô đến Serkonos, quốc gia phía nam của Dunwall, thay tên đổi họ thành Megan Foster và sau đó sắm một con tàu nhỏ đặt tên là Dreadful Whale và làm nghề buôn lậu. Trong Dishonored phần 2, với vai trò người dẫn đường trong vỏ bọc Megan Foster, cô chờ nhân vật chính Corvo hoặc Emily trên con thuyền Dreadful Whale của mình đi các nơi thực hiện nhiệm vụ. Cô cũng thỏa thuận rằng đổi lại nhân vật chính phải giúp cô tìm ra tung tích ông bạn già Sokolov của cô đã bị ai đó bắt cóc. Đến phiên bản Dishonored, Death of the Outsider, Billy được chọn để làm nhân vật chính duy nhất của phần này. Khác với Dishonored 2, người chơi phải chọn điều khiển Corvo hay Emily. Trong trailer của Dishonored, Death of the Outsider, Billy xuất hiện tại Serkonos vài tháng sau sự kiện của phần 2. Cô xâm nhập vào nhà tù, giải thoát cho Daoud và tuyên bố kẻ đứng sau mọi thảm cảnh trên vùng đất này, The Outsider, sẽ phải chết. Lucio Correia dos Santos, Overwatch. Như bao đứa trẻ đồng trang lứa tại khu ở chùa Rio de Janeiro, Lucio Correia dos Santos lớn lên cùng với sự nghèo khó, băng đảng tội phạm và chết chóc, nhưng vẫn âm ỉ một tình yêu bất diệt cùng với thể thao và những vũ điệu samba đầy sôi động. Khi tập đoàn Hắc Ám muốn tái thiết thành phố Rio bằng bạo lực và súng đạn, Lucio đã đứng lên chống lại bọn họ. Cùng với những chiến hữu có chung niềm đam mê âm nhạc và thể thao, thanh niên này nhanh chóng trở nên nổi tiếng và được toàn thể người dân Brazil biết đến. Khả năng chiến đấu của Lucio là không phải bàn cãi, nhưng thứ khiến người ta yêu mến ở anh chính là một tâm hồn nghệ sĩ đầy lãng mạn. Bên cạnh những bản tình ca truyền thống của quê hương, Lucio Correia dos Santos cũng không quên dùng âm nhạc và sức ảnh hưởng của bản thân để phát lên thông điệp chống lại sự áp bức, phân biệt chủng tộc và những điều bất công còn tồn tại. Điển hình nhất là sau khi cuộc cách mạng thành công, thay vì hưởng thụ sự nhàn hạ vui sướng mà bản thân luôn mong muốn, anh tiếp tục con đường truyền cảm hứng cho mọi người thông qua âm nhạc. Miles Gonzalo Morales, Spider-Man năm 2018. Là một fan từ chung với quốc vương nhện họ, thế giới của Miles Morales những tưởng chỉ quanh quẩn bên bài tập, bóng rổ, những cô bạn gái tuổi teen và ngôi trường trung học nhàm chán đến quen thuộc, nhưng chắc chắn là an toàn hơn thế giới của người mà cậu hâm mộ. Tuy nhiên mọi thứ đã sụp đổ khi Miles tận mắt chứng kiến cha của mình qua đời vì một âm mưu đánh bom do Mr. Negative chủ mưu thực hiện. Theo gợi ý của dì May và Peter Parker, Miles đến sống tạm và làm việc tại trung tâm tình nguyện để vơi đi nỗi buồn. Trong một dịp tình cờ, chú nhóc này cũng vô tình bước theo con đường của thần tượng khi bị một con nhện độc khác tại trung tâm nghiên cứu Oscorp cắn phải. Trong các game về người nhện, phiên bản Spider-Man da trắng đã xuất hiện rất nhiều lần, nhiều đến mức chúng ta có cảm giác gọi là mệt nhọc với thẩm mỹ. Chính vì lẽ đó, một gã nhện với mái đầu bù xù cùng với chất giọng đặc trưng dễ nhận biết của sắc dân Black Hispanic sẽ khiến cho mọi thứ có vẻ thú vị, hay ít nhất là cũng sẽ tươi mới hơn. Có cha là người Mỹ gốc Phi cùng một người mẹ Puerto Rico, hiển nhiên Miles Morales xứng đáng có mặt trong danh sách thú vị này. Lincoln LJ, Mafia 3. Trở về từ chiến tranh Việt Nam, Lincoln luôn cảm thấy bản thân có chút khó hòa nhập với vùng đất ngoại ô yên bình New Bordeaux, được lấy cảm hứng 100% từ khu vực có rất đông người da màu New Orleans. May thay, hắn vẫn còn những homie và cả gia đình Robinson. Thực tế, Lincoln chỉ là đứa trẻ mồ côi được Sammy Robinson, chủ gia đình Robinson ra tay cưu mang lúc cơ nhỡ. Thế nhưng điều đó chẳng thể ngăn cản Lincoln xem ông cùng với những thành viên khác trong gia đình là những người ruột thịt của mình. Tuy nhiên, trong một phi vụ cướp ngân hàng, Lincoln và nhà Robinson đã bị phản bội và trì điểm. Hắn chỉ còn cách là trơ mắt nhìn căn cứ của gia đình bị hỏa thiêu trong khi Sammy gục chết trong vũng máu. Thoát chết với vết đạn xước qua thái dương,
Cuộc trả thù của Lincoln giờ đây bắt đầu, với mọi thế lực ngầm tại New Bordeaux tự nhiên sẽ biết sự khủng khiếp của một con thú điên cuồng khi nó bị sổng chuồng. Mafia 3 được các nhà sản xuất định danh ngay từ đầu là một sản phẩm nhằm lật lại những tội lỗi ngày xưa của xã hội Mỹ và phân biệt chủng tộc chính là một trong số đó. Người chơi có thể dễ dàng nhìn thái độ khinh bỉ, lẫn thù địch, e dè hay đề phòng mỗi khi Lincoln đến quá gần bất kỳ một nhân vật da trắng nào đó. Vào thập niên 60, thời điểm mà miền Nam Hoa Kỳ đang đứng trước làn sóng bài trừ người da màu một cách mạnh mẽ, các khu vực Jim Crow mọc lên như nấm và Mafia 3 nhìn chung đã tái hiện cực kỳ thành công không khí thù địch của người da trắng với các sắc dân da màu vào thời đó. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video ngày hôm nay của Mọt Kim. Các bạn đừng quên like để ủng hộ bọn mình và subscribe để nhận được thông báo khi bọn mình upload những video tiếp theo nhé. Một subscribe của các bạn sẽ giúp bọn mình có thêm kinh phí làm tiếp các video để đem đến những thông tin bổ ích dành cho game thủ đó. Ngoài ra, nếu các bạn muốn trao đổi về game hoặc có yêu cầu nào cho những video tiếp theo, các bạn có thể like fanpage Mọt Kim và tham gia group gia đình nhà Mọt Kim của bọn mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.